Thấy lạ không các anh chị? À, rồi, có một cái số trục trặc ở chỗ cái máy tính, cho nên là Phát Huy mới có một chút chỉnh sửa chút xíu, các anh chị nhìn coi nè. Như thế là cái nón Pacific Travel. Thì Phát Huy đi du lịch Thái thì đi cái hãng này nè các anh chị. Mình thấy giá nó cũng khá tốt, giá hợp lý, nhưng mà cũng có thể là cái duyên hay là gì đó mà cái may mắn, Phát Huy lại được gặp một cái anh hướng dẫn viên, mà anh này thì gọi là gì, một trong top 10 trong 200 hướng dẫn viên du lịch của Thái Lan. Anh nằm trong top 10 các anh chị ha. Vậy cho nên là ảnh có những cái cách nói chuyện rất là thu hút, và ảnh có thể kích thích được cái người du lịch đi du lịch Thái tiêu thụ hàng Thái rất tốt. Nhưng mà ở chỗ này á, mình thấy cái hay này các anh chị, nhưng mà mình biết được cái cũng khá hay. Tại mình thấy cái hay ở đây của anh chàng này là anh có chia sẻ vấn đề nhất là về tâm linh. Cái mình học được ở anh hướng dẫn viên này chính là cái nền văn hóa của người Thái gắn liền với cái cái văn hóa tâm linh, và ảnh nắm bắt rất tinh ý. Ảnh đưa vào cái độ tuổi á, ảnh quan sát rất kỹ, rồi ảnh hỏi về vấn đề tôn giáo, rồi ảnh mới thúc đẩy được cái văn hóa tâm linh. Mà cái văn hóa tâm linh á, thì thường nó sẽ gắn những cái giá trị mà khó có thể đếm bằng được tiền mặt. Vậy cho nên khi mà đụng tới vấn đề tâm linh á, rất dễ dàng chúng ta sẽ tìm đến, rồi chúng ta sẽ gọi là gì, cởi mở hết lòng, nếu mà cái người hướng dẫn viên họ kích thích được. Thì thôi, cái đó mình nói về cái may mắn, cũng như cái mà mình trải qua cái chuyến du lịch này. Xin chào Duy Nguyễn nha. Hồ Hùng Vĩ, chào, bữa nào cũng thức khuya vậy anh. Tại vì á, mình nói vấn đề tâm linh mà mình nói cái giờ bình nó không linh á, thì nó không nó không đã các anh chị. Nó không đã, nên là canh giờ tâm linh mình nói, giờ linh mình nói nó hơi, nên nó có khuya một chút. Nó đùa chứ hôm nãy mình có việc mình đi ra ngoài, cho nên là về đến nhà thì mới nhớ sực lại mình chưa chia sẻ cái câu chuyện này, nên vui lên mình thấy mình chia sẻ. Thứ nhất là thế này các anh chị, có điều mình nên và không nên khi mà mình đi du lịch Thái. Mà cái này giờ Phát Huy mới dám kể, bởi vì nếu mà kể trước thì rất nhiều anh chị đi trong đoàn sẽ sợ. Thứ nhất là về vấn đề, và nó liên quan tới vấn đề tâm linh. Thứ nhất là những cái chỗ mà các cái đoàn du lịch hay đi á, thường là tại sao đi mà cái tour giá rẻ, không phải vì họ cắt bớt chương trình này các anh chị. Mình coi so sánh thì cái chương trình tour ở cái Pacific Travel này nè, với chẳng hạn như Việt Nam Tourist nè, Lửa Việt nè, hay là Sài Gòn Tourist nè rồi miền Nam nè, rồi rất ambassador, mình thấy rất là nhiều, nhưng mà chẳng hạn như là Sài Gòn Tourist Lửa Việt hay là một số cái công ty chẳng hạn như là Quang gì đó, cũng làm về vấn đề về đi tour về Thái, thì mình thấy rằng là cái chương trình hầu như nó gần như không
không có thay đổi các anh chị, không có khác đi. Chẳng hạn như là ở trong cái Pacific này mình vẫn được lên cái tòa nhà gì gọi là gì, Sky á, Sky, cái khách sạn 86 tầng. Mình La Mát 81 tầng Sài Gòn, mình thấy ở ở Sài Gòn là có 81 tầng là cùng. Chào Tòng Vĩ TV nhé. Mình thấy 81 tầng là cùng, nhưng mà ở đây mình lên tới tầng 86 luôn các anh chị, tầng 86 của tòa nhà luôn các anh chị. Vậy thì cái tòa nhà này á nó rất là cao. Ăn uống trên đó, anh thêm chỉ có khoảng nếu mà mình mua vé mình ăn uống ở trên tòa nhà này á thì nó mất khoảng 1.200 baht, là 1.300 baht gì đó, thì tầm khoảng chừng là 1 triệu tiền Việt, 3721 thì tầm 1 triệu tiền Việt các anh chị. Nhưng nếu mà mình đi cái tour như thế này á, thì mình chỉ thêm khoảng có 500 baht nữa thôi, là mình có thể có một cái bữa ăn tối ở trên tòa nhà. Ăn vào phòng VIP, ăn chẳng hạn như là yến nè, yến xào nè, súp yến nè, cua ghẹ nè, hải sản nè, tôm nè, rồi có những cái món premium food đó các anh chị. Cái đó là chỉ món đặc thù của cái khách sạn Sky này, Bayon Sky, Bayon Sky Hotel. Thì rõ ràng so với các những chuyến tour, so với những cái tour khác thì không có thiếu các anh chị. Đi cano siêu tốc lướt sóng, đi ra bên ngoài để đi tắm biển ở vùng đảo Phuket, rồi đi ăn tối trên tòa nhà rất là cao ở khách sạn 3-4 sao, điều khiển bằng từ và remote hết các anh chị, cái controller các anh chị, chứ không phải như cái kiểu bấm công tắc đèn bình thường như các khách sạn khác. Rồi có dịch vụ internet đầy đủ. Rồi mình đi chơi có những cái chỗ khác nữa, thì rõ ràng các anh chị, rõ ràng là nó không thiếu. Vậy thì mình sẽ có như thế nào đây? Thì mình thấy rằng là như vậy thì so với cái số tiền bỏ ra và cái chuyến đi á, bên tour nó nói là khi mà đi á thì cái giá máy bay đã chiếm hết 70% rồi. Vậy có 30% tour thì tính ra khoảng 1 triệu mấy, là làm sao mà được như vậy? Thì các anh chị thấy nào đó, khoảng 2 triệu, nếu mà 70%, 7535 thì đó là gần 70%, hơn một nửa giá vé tiền tour là giá vé máy bay rồi. Vậy thì hầu như số còn lại chỉ có 2-3 triệu mấy cho 4 đêm ở khách sạn 3-4 sao, rồi ăn uống, rồi đi tham quan này đi tham quan kia, các điểm du lịch, thì rõ ràng nó quá rẻ. Đó, nếu mà mình đi tự túc thì không có như vậy được. Thì rõ ràng mình so sánh cái giá tour nó giống nhau, nhưng tại sao họ được như vậy? Thì mình xin chia sẻ với các anh chị là thứ nhất là những nơi đó thường người Thái họ sống cuộc sống tâm linh, cho nên những nơi đó thường thường nó có vấn đề, nó có vấn đề, cho nên người Thái họ không dám sống. Chỉ có vậy cho nên cái khách sạn, những cái chỗ đó mà họ mở ra để dành cho khách du lịch, cho nên giá rất rẻ. Nếu người Thái đến họ không dám đâu. Vậy cho nên là những chỗ mà mình được như vậy là mình nhờ cái giá nó rẻ, là bởi vì những chỗ đó có vấn đề. Cái thứ nhất. Cái thứ hai là cái khi mà chỗ mình đến thường là cái nó liên quan tới đời sống tâm linh các anh chị. Chẳng hạn như cái dòng sông Chao Phraya là dòng sông của những linh hồn người chết. Buổi chiều là các sư sẽ đi trên thuyền đọc các cái chú
xong rồi rải cốt trên dòng sông các anh chị. Cho nên ở đó chúng ta không thể nào mà thấy một người câu cá. Và cá ở dòng sông nhiều vô kể. Dòng sông lớn, dòng sông nó nối ra biển, đi ra biển được các anh chị. Có xà lan đi vô được luôn. Nhưng không thấy một bóng người câu cá. Đó. Vậy cho nên là khi mình đến đó phải cẩn thận. Thứ nhất là không nên chê bai hay là nói gỡ các anh chị. Vì thường những người như vậy, thứ nhất là đất nước là 95% Phật giáo, tôn giáo là Phật giáo. Cho nên khi chỉ cần nói gỡ thôi, không sớm thì muộn cũng bị dính rồi các anh chị. Đất nước ở đó có những vị sư rất giỏi, họ thiền và họ có thể nhìn thấy được những cái điều và họ báo trước. Ngay cả thủ tướng Thái, họ cũng phải tuân thủ và nghe theo những lời những vị sư mà có số, mà những vị sư mà gọi là rất là gọi là thánh tăng của những người Thái các anh chị. Đó là lý do vì sao mà người Thái rất là kính và gọi là giống như là một bề trên á. Cái vị sư ở nơi người Thái rất được tôn trọng các anh chị. Du khách mà đến mà thấy ruốt tay ruốt chân á, mà đó là gọi là hình thức xúc phạm vị sư, và đương nhiên sẽ có vấn đề, sẽ bị phạt các anh chị. Đó. Thì thứ nhất, vậy cho nên là khi đi du lịch Thái nên tránh những điều này. Thứ nhất là nên nghe những hướng dẫn viên nói những gì nên làm và những gì không nên làm để mình tránh vi phạm. Thứ hai, cái văn hóa ứng xử và văn hóa xã hội đó, thường mặc dù là hai đất nước nó dính với nhau, Việt Nam với Thái Lan sát với nhau như thế này, nhưng mà nó khác hoàn toàn. Chỉ cần ra mà đứng trụ cột mà bị tiểu đường cái á, thì là không dưới 2.000 baht đâu các anh chị ha. Chỉ cần mà cảnh sát mà bắt hay là được ghi hình đó các anh chị, là không dưới 2.000 baht đâu, là cái thứ nhất. Cái thứ hai, xả rác cũng bị không dưới 2.000 baht đâu các anh chị ha, là tầm 1 triệu rưỡi đến 2 triệu của mình. Rồi chỉ cần vứt rác là cái chai lọ là mình sẽ bị ngay lập tức, bị police ngay lập tức. Và ở đây mình thấy ngoài đường ở bên Thái á, là cảnh sát ở đây là cảnh sát của những người chủng tộc, những người nước ngoài các anh chị, là nghĩa là họ sẽ giúp cái người dân ở đó. Nhưng mà chẳng hạn như là tại vì Thái Lan là người ta gọi là một đất nước đa chủng tộc, giống như ở Mỹ vậy đó. Tại vì người đầu tiên là của người Hoa, rồi người Việt, rồi người Lào, rồi một số đất nước mà Phi, Myanmar, là những nước mà ví dụ như thời điểm đó các vịnh Thái Lan đó, khi đi tị nạn á, người ta hay đi vào đó. Cho nên rồi có những người thì họ không đi qua nước khác thứ ba mà họ định cư đó luôn. Cho nên là nó có rất nhiều sắc tộc, rất nhiều con người ở đó. Cho nên là đất nước gọi là đất nước đa chủng tộc, và đất nước nhiều tiểu bang giống vậy đó, nhiều dân tộc. Cho nên là, và đương nhiên chúng ta ít thấy cảnh sát giao thông lắm các anh chị. Mà cảnh sát ở đây là cảnh sát tuần tra để mà vấn đề giống như mình gọi là không phải tuần về giao thông, mà vấn đề liên quan tới vấn đề là giữ gìn trật tự, và rất ít thấy lắm. Và đương nhiên ở Bangkok thì theo mình thấy thì cái khả năng mà cướp giật thì không thấy. Mà cái người hướng dẫn viên nói rằng em làm du lịch 11 năm rồi mà chưa bao giờ đoàn của em có một hiện tượng bị cướp giật, mà chủ đi hết cái thành phố Bangkok. Nói là chỉ có nó lộn xộn, là chỉ có những cái bang, những cái thành phố ở phía nam thôi,
giáp với những thành phố ở phía Nam mà giáp với Myanmar rồi các anh chị, Miến Điện rồi á, Campuchia rồi đó, thì những thành phố đó nó mới có hiện tượng là nó xô bồ. Ừ. Thì bản thân những thành phố đó là những người gốc ở Campuchia ở cũng khá nhiều, nên giáp ranh mà giáp giới, cho nên là nó có những hiện tượng nó dường như là nó bất ổn hơn ở phía miền Trung của Thái Lan, ở tại Bangkok. Thì mình tới đó thì mình nên tránh những cái thứ nhất là xả rác, thứ hai là văn hóa đi đường đi đường nó là bởi vì nó thuộc địa của Anh này các anh chị, cho nên là nó đi về bên phía tay trái, xe thì về bên phía tay phải, cho nên mỗi lần xin đường á là mình không phải là mình nhìn về phía tay trái mà mình nhìn về phía tay phải các anh chị mình nhìn phía tay phải để mình đi qua đường. Và đương nhiên là đi đường người ta đi về phía tay phải thì mình đi ở Thái Lan đi về phía tay trái. Phương Lâm, chào Phương Lâm nhé. Đó là lý do vì sao mà chúng ta thấy rằng là ở Thái Lan nó có hệ thống giao thông rất là ngược. Cho nên nếu đi Thái Lan nên phải nhớ rằng cái giao thông bên tay trái nha các anh chị, không phải tay phải, nó ngược với cái hướng đi của Việt Nam, nên rất nhiều người đi qua bên Thái Lan dễ bị nhầm lẫn và dễ bị tai nạn. Nhìn đèn cái mình nhá, mình thấy ấy, cái mình nhìn đi mình đi là mình cứ nhìn bên này là bên này này là nó hút mình đó các anh chị. Và đương nhiên ở bên Thái không có cái vụ mà lớn tông nhỏ là nhỏ, lớn phải chịu, không có, là nó phạt hết, cứ sai là nó đè cổ nó phạt, người đi bộ cũng bị phạt luôn các anh chị. Gây ra tai nạn giao thông là lỗi ở ai là người đó bị chịu. Đó là lý do. Thứ hai là chớ gây hiềm khích với người dân bản địa, chớ chọc ghẹo những người nhất là phụ nữ, người đó mấy anh ghé qua thấy gái ở mấy chị gái ở phía phía miền Bangkok á, phía Bắc á, da đẹp lắm các anh chị. Phía Nam á thì nó lai với một số thì cái da nó hơi sẫm, nhưng mà gái Thái mà ở phía Bắc hoặc là ở phía miền Trung đẹp lắm, trắng ngời ngời. Nhưng mà bởi vì cái công nghệ mà giải phẫu của thế giới thứ ba ở Thái Lan á các anh chị, là cái giới thứ ba họ được bình đẳng, họ xem đó, người Thái xem đó là chuyện thường, cho nên rất dễ nhầm lẫn nha, nhầm lẫn giữa cong với thẳng đó các anh chị. Ở qua đó mà lớn quá là thẳng với thẳng, cong nhưng mà cái hiện tượng mà trai chuyển giới qua nữ thì rất là nhiều hơn là nữ chuyển giới qua nam. Tại vì cái nữ chuyển giới qua nam nó phải thêm nó thêm, cho nên nó khó các anh chị. Còn nam mà chuyển giới qua nữ thì nó cắt bớt nên là nó dễ hơn, nó dễ chứ không có dễ đâu. Họ phải chịu tới gần 30 cuộc phẫu thuật lớn nhỏ từ trên xuống dưới các anh chị, và đương nhiên là rất là nhiều cái và hệ lụy của sau này do vấn đề về silicon đó. Thì nói để các anh chị biết rằng là thì qua bên đó đừng có chọc ghẹo, thấy đẹp thì cứ ngắm nhìn thôi rồi bỏ qua thôi, đừng có đụng tới. Thứ nhất là dễ bị nhầm thẳng dưới cong. Thứ hai, mấy anh mà qua thấy đẹp quá chịu không nổi xong rồi chọc ghẹo là không biết rồi nha, vui không là có thể là bỏ mạng tại đó. Bởi vì ở bên Thái Lan vẫn có luật tự do dùng vũ khí để bảo vệ, giống xì như Mỹ vậy các anh chị. Cho nên là lớn quá là rút súng là nó bằng chứ không có đùa đâu không phải như mình rồi cỡ qua cỡ lại rồi nói rồi cao nhất là đấm cái chích mũ là cùng, chứ mà ở bên Thái Lan đừng có làm cái chuyện đó, chuyện dài đó lớn quá là nó mà thấy nó chọc tức, nó mà chọc bạn gái là gì đó mà có cái thái độ mà có nghĩa là suồng sẻ quá là nó rút súng, nó xử cho nên chớ dại mà gây hiềm khích, má nam chớ dại mà gây hiềm khích
chớ dại bên đó gái Thái chớ dại mà chồng ha. Nó không làm gì đâu, nó cười khè khè chứ cái thằng lại bầm hồi nào không hay. Ha. Đó là những điều mà các anh chị nên đến Thái phải cần nắm bắt những cái viên rồi đó. Thứ nhất về giao thông là phải ngược. Thứ hai là đất nước của tôn giáo Phật giáo, cho nên chớ nói gàn nói gỡ, chớ phỉ báng, thì chắc chắn sẽ gặp ngay lập tức. Và người Thái họ có một cái điều như thế này là họ không biết họ dùng bùa chú gì á hay là cái lời nguyền gì đó, những ai mà đến Thái thì nên đổ tiền Thái rồi thì xài cho hết đi, đừng mang về ha. Khi đi thật sướng mà khi về, khi chơi, khi đi hết mình mà khi về hết tiền ha. Chứ còn mà còn tiền trở lại thì đường nào họ tự nhiên cũng có một cách để mà đi tiếp tục lại qua Thái. Không biết cái lời nguyền gì mà cứ cầm tiền Thái là phải đi Thái ha. Cho nên là cố gắng tôn trọng cái văn hóa tín ngưỡng tâm linh của họ. Và đừng nói chắc chắn đi anh chị đâu cũng bị tâm linh đó. Đi đâu cũng bởi vì anh chị gặp tới 95% người Phật giáo, và cái văn hóa nó truyền thống, nó gắn với văn hóa truyền thống tâm linh đó. Cho nên đi du lịch tâm linh luôn các anh chị. Nghe toàn chuyện tâm linh không à. Và cho nên là mình mới đi đó. Văn hóa chớ cái. Thứ ba, chớ có chọc gái các anh chị ha. Quốc cho dạy chứ, phải dạy đó chứ không phải dễ dàng đâu nha, không phải đụng lên đâu nha, không có đâu. Coi chừng, một là sẽ bị hết tiền. Hết tiền hồi nào cũng hay đó, nếu đụng tới các em đó. Hai là có thể là một đi không trở lại nếu mà đụng. Có mua nhà Thái đó, đúng rồi. Có lời nguyền đó không anh? Có. Người Thái rất tin vào tín ngưỡng, và đương nhiên cái gì tin thì sẽ có ha. Bởi vì họ là những người mà trải nghiệm được chuyện đó, cho nên họ rất tin các anh chị. Để em nói cho các anh chị một số, chẳng hạn như là về thủ tướng trước kia các anh chị, Thạc Sìn đó các anh chị, có một ổng là được đeo cái tượng Phật 4 mặt, trong đó có xá lợi của một vị cao tăng đắc đạo mà đốt thiêu không ấy, thì vị cao tăng đó có bàn tay bị mất 4 ngón. Thì một trong 4 cái ngón này là cái xá lợi của một trong 4 ngón này, thì là Thạc Sìn có một cái tượng Phật đó có xá lợi trong 4 ngón tay này đó. Thì ông là người thoát chết rất nhiều vụ. Ông là người cao tăng, vị cao tăng khi còn sống nó chỉ mà ông nói Thạc Sìn là một trong những người sẽ là người thành đạt của thế giới Thái Lan. Anh thấy bây giờ anh chị thấy ông kinh doanh rất là giỏi, đội bóng cũng có nè, đúng không? Rồi người ta trong một vụ ám sát ông, thì tự nhiên cái lần ông đi tùy đồn, ông đi qua nước ngoài, thì trên chiếc máy bay đó là các vị tháp tùng đi theo ông. Tự nhiên gần tới máy bay, ông biết sao tự nhiên dốc cái tân, ông dốc cái chân. Anh chị có thể lên coi kiểm tra lại cái thông tin đó có. Ông dốc cái chân, thì ông té xuống, khi ông rờ cái máy kính, ông thấy ông rờ lên, tự nhiên cái ông rờ cái máy kính, ông thấy đường, thì ông mới rờ lên tới ông quên cái tượng Phật đeo. Thì mới gọi cái bà vợ, thì vợ nói ô sao anh biết, sao anh đỡ cái này. Thì ông thấy cái gì nó hơi không an tâm, ông mới nói là thôi đoàn tùy tùng lên máy bay đi. Ông về nhà, ông lấy đồ, ông lấy mấy kiến, rồi ông lấy cái tượng Phật ông đeo đỡ ông gì. Thì ông về im lặng, có phái đoàn biệt kết ông đi. Thì ổng vừa đi ra khỏi sân bay, thì chiếc máy bay mà ổng bước chân lên đã nổ tung, chết hết tất cả đoàn tùy tùng, duy một mình ổng được sống sót đó. Cho nên là nó rất có nhiều cái lời nguyền ở trong đó, mà nếu mà người ta rất tin vào điều này. Cho nên nếu chị mà không tin thì tùy, nhưng đừng chớ có mà
nhạo báng là chơi cười nói tào lao hay mê tín á, thì người Thái rất dị ứng cái vụ này anh chị. Vậy nên là rồi Phát Huy chia sẻ đến các anh chị những cái thông tin như vậy để mà mình biết khi mình đi đến những đất nước mà du lịch mà nó mang tính tâm linh nhiều thì mình phải nên tránh các cái điều mà mình đã làm ha, để có một chuyến đi tốt đẹp và đương nhiên sẽ mang cái sự an toàn về cho mình ha, các anh chị ha. Rồi cảm ơn các anh chị rất nhiều. Hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo của Phát Huy trên kênh Hello Sài Gòn. Và đương nhiên bây giờ là cũng qua ngày mới rồi. Chúc anh chị một đêm ngon giấc. Rất về thấy có còn mười mấy anh chị ở đây. Xin cảm ơn các anh chị đã đồng hành với Phát Huy trong thời gian vừa qua cũng như trong hiện tại, và rất mong các anh chị cũng cùng Phát Huy đồng hành tiếp theo trong thời gian sắp tới. Cũng mong các anh chị trong Phát Huy cái like, cái share hay là nhấn đăng ký để mà động viên, cũng như là có những gì mà nếu mà nhấn đăng ký thì đương nhiên chắc chắn là các anh chị sẽ nhận được những thông báo từ kênh Phát Huy khi mà có những cái video mới. Một lần nữa xin cảm ơn các anh chị và chúc các anh chị ngủ ngon.